Chào quý vị, tôi là một lữ khách đi qua cõi ta bà, một người kể chuyện rong ruổi trên vạn nẻo đường của tư tưởng và nghệ thuật. Dưới giòm trời của Phật học và Nho học, tôi chiêm nghiệm lẽ nhân quả tuần hoàn. Bằng con mắt của một họa sĩ, tôi phát họa lại những biến thiên của kiếp người. Bằng trái tim của một nhạc sĩ, tôi lắng nghe những thanh âm của nghiệp báo. Bằng kinh nghiệm của một đạo diễn, tôi dựng lại những thước phim vô thường về cuộc đời. Hôm nay, trong một buổi chiều tĩnh lặng, tôi xin phép được dùng lời văn vụng về, mượn bối cảnh Trung Hoa xưa để kể lại 3 câu chuyện nhỏ về lưới trời lồng lộng, tuy thưa mà khó lọt. Đây không chỉ là những câu chuyện giải trí, mà còn là những lá cắt về luật nhân quả báo ứng, một quy luật vũ trụ bất biến, chi phối vạn vật, từ hạt bụi li ti đến những đế chế hùng mạnh. Mong rằng qua những câu chuyện này, quý vị sẽ có những giây phút chiêm nghiệm sâu sắc về lẽ gieo thiện gặt lành, gieo ác gặt dữ, để từ đó vững bước hơn trên con đường tìm về chân thiện mỹ. Câu chuyện thứ nhất: chiếc áo bông cứu mạng. Lời giới thiệu đầu truyện. Vào thời nhà Đường, tại thành Trường An hoa lệ, có những góc khuất mà sự phồn hoa không thể nào soi rọi tới. Ở đó, có những mảnh đời sống lây lắc qua ngày, và cũng chính ở đó, những hạt mầm thiện lương nhỏ bé nhất lại có thể nở thành những đóa hoa kỳ diệu nhất. Câu chuyện về chàng thư sinh nghèo Lý An là một minh chứng cho điều đó, rằng một niệm thiện tâm trong lúc khốn cùng có thể thay đổi cả vận mệnh. Phân đoạn 1: thư sinh nghèo và tấm lòng nhân hậu. Thành Trường An đang chìm trong cái lạnh cắt da cắt thịt của mùa đông. Tuyết rơi trắng xóa, phủ một lớp áo tang lên những mái ngói cong cong. Trong một căn gác trọ tồi tàn cuối phố, thư sinh Lý An đang co ro bên ngọn đèn dầu leo lét. Chàng đã 3 ngày chưa có hạt cơm nào vào bụng. Gia cảnh bần hàn, cha mẹ mất sớm. Chàng lên kinh ứng thí với vài đồng bạc lẻ mang theo. Nhưng tiền đã cạn, mà kỳ thi thì còn xa. Trong túi áo rách của Lý An chỉ còn lại đúng 3 đồng tiền cuối cùng, đủ để mua một chiếc bánh bao nóng hổi lót dạ. Chàng trai trẻ run rẩy khoác thêm chiếc áo mỏng manh, quyết định ra ngoài tìm chút gì đó để qua cơn đói. Phân đoạn 2: lựa chọn giữa sống và thiện. Khi Lý An vừa bước ra khỏi con hẻm, một cảnh tượng khiến chàng chùng lòng. Dưới mái hiên của một cửa tiệm đã đóng cửa, một ông lão ăn mày đang nằm co quắp, toàn thân chỉ có manh áo rách tả tơi không đủ che thân. Da thịt ông tím tái vì lạnh, hơi thở yếu ớt tưởng chừng như sắp tắt. Mọi người qua lại đều vội vã rảo bước, không ai đoái hoài đến ông lão. Lý An sờ vào 3 đồng tiền trong túi áo, lòng chàng đấu tranh dữ dội. Một bên là cơn đói đang cào xé ruột gan, một bên là sinh mạng đang trên bờ vực của cái chết. Chàng nhìn ông lão, rồi lại nhìn về phía quán bánh bao đang tỏa khói nghi ngút thơm lừng. Cuối cùng, một quyết định lóe lên trong đầu. Chàng không đến quán bánh bao mà rẽ vào một tiệm may nhỏ gần đó. Chàng dùng 3 đồng tiền cuối cùng mua một chiếc áo bông cũ nhưng còn lành lặn. Chàng nhẹ nhàng tiến lại gần, khoác chiếc áo bông lên người ông lão, cố gắng xoa bóp tay chân cho ông ấm lại. Ông lão từ từ mở mắt, ánh nhìn yếu ớt nhưng chứa chan sự biết ơn. Phân đoạn 3: quả ngọt bất ngờ. Làm xong việc thiện, chàng cảm thấy lòng mình ấm áp lạ thường, dù bụng vẫn đói meo và thân thể rung lên vì lạnh. Chàng lảo đảo quay về căn gác trọ, nghĩ rằng mình có lẽ sẽ không qua nổi đêm nay. Sáng hôm sau, khi Lý An đang liệm đi vì đói và lạnh, bỗng có tiếng vó ngựa và tiếng gọi vang dội ngoài cửa.
một toán lính mặc giáp sáng ngời, dẫn đầu là một vị tướng oai phong, đứng trước căn gác trọ của chàng. Lý An hoảng hốt, không hiểu mình đã phạm tội gì. Vị tướng bước vào, nhìn Lý An rồi cất giọng sang sảng: "Có phải cậu là Lý An, hôm qua đã dùng 3 đồng tiền cuối cùng mua áo cho một lão ăn mày ở góc phố Tây không?" Lý An kinh ngạc gật đầu. Vị tướng bỗng mỉm cười, cởi bỏ mũ trụ. Lý An sững sờ nhận ra, đó chính là ông lão ăn mày hôm qua. Nhưng giờ đây khí chất hoàn toàn khác biệt. Ông nói: "Ta là hộ bộ thượng thư Vương Tính. Ta cải trang thành ăn mày để vi hành, xem xét lòng dân. Ta đã gặp vô số kẻ giàu có nhưng lòng lang dạ sói, cũng gặp không ít người nghèo nhưng ích kỷ. Chỉ có cậu trong lúc khốn cùng nhất vẫn giữ được tấm lòng Bồ Tát. Một người có nhân phẩm như vậy xứng đáng được trọng dụng." Vương Tính không chỉ cho Lý An một bữa ăn no, mà còn tiến cử chàng vào Hàn Lâm Viện. Với tài học và đức độ của mình, Lý An sau này đã làm đến chức quan lớn, cả đời thanh liêm, hết lòng vì dân, vì nước. Lời bình cuối chuyện. Câu chuyện của Lý An tự như một dòng nước mát lành, tưới tắm cho niềm tin vào những điều tốt đẹp. Cái quả mà Lý An nhận được không chỉ đơn thuần là sự giàu sang chức vị. Đó là sự công nhận, là cơ hội để chàng thi thố tài năng, thực hiện hoài bão giúp đời. Cái nhân chàng gieo không phải là 3 đồng tiền, mà là lòng trắc ẩn vô bờ, là sự hy sinh cái sống của mình vì người khác trong lúc ngặt nghèo nhất. Đây chính là vô quý thí, sự bố thí không sợ hãi, một trong những phẩm hạnh cao quý nhất. Luật nhân quả vận hành một cách mầu nhiệm, không phải là sự trao đổi sòng phẳng, mà là sự cộng hưởng của năng lượng thiện lành. Tấm lòng của bạn trong sáng và vị tha đến đâu, thì phúc báo nhận về sẽ tương xứng và vi diệu đến đó. Lời dạy của Phật: không làm các điều ác, thành tựu các hạnh lành, tâm ý giữ trong sạch, chính lời chư Phật dạy. Trích kinh Pháp Cú Dhammapada, kệ 183. Câu chuyện thứ 2: Quan huyện Trương Lãng và món nợ máu. Nếu câu chuyện của Lý An là ánh dương ấm áp, thì câu chuyện về quan huyện Trương Lãng lại là bóng tối lạnh lẽo của lòng tham và sự tàn bạo. Ở huyện Hà Dương xa xôi, Trương Lãng đã biến luật pháp thành công cụ để vơ vét, biến sinh mạng dân lành thành những bậc thang cho con đường danh vọng của hắn. Nhưng lưới trời tuy thưa, liệu có thể để lọt một kẻ gieo rắc quá nhiều đau thương như vậy? Phân đoạn 1: Gieo gió. Trương Lãng, tri huyện Hà Dương, nổi tiếng là một kẻ lòng lang dạ thú, đội lốt quan phụ mẫu. Hắn dựa vào quyền thế, cấu kết với cường hào ác bá, đặt ra trăm ngàn thứ thuế vô lý để bóc lột dân chúng. Ai dám chống đối, nhẹ thì bị đánh đập tàn nhẫn, nặng thì bị gán cho tội phản nghịch mà tống vào ngục, gia sản bị tịch thu. Điển hình là gia đình lão nông Trần Bình. Mảnh đất hương hỏa của tổ tiên ông bỗng bị Trương Lãng nhìn trúng vì có vị trí đắc địa. Hắn cho tay sai đến gây sự, vu cho nhà ông thiếu thuế, rồi ép buộc phải bán rẻ mảnh đất. Trần Bình cương quyết không chịu, liền bị chúng đánh đến gãy chân. Con trai ông là Trần Khang, một thanh niên khỏe mạnh, vì bên cha mà đánh lại đám tay sai, liền bị Trương Lãng khiếp tội hành hung công sai và xử tử để răn đe. Trong một buổi sáng, gia đình Trần Bình tan cửa nát nhà. Phân đoạn 2: Bão tố ùn kéo. Cái chết oan khuất của Trần Khang như một mồi lửa châm vào thùng thuốc súng của sự căm phẫn đã âm ỉ từ lâu. Mẹ của Trần Khang sau khi chôn cất con trai
đã gieo mình xuống dòng sông Hà Dương tự vẫn. Món nợ máu của Trương Lãng ngày một chồng chất. Những người nông dân bị áp bức, những gia đình bị cướp nứt, tất cả đều âm thầm đoàn kết lại. Họ tìm đến những chàng trai khỏe mạnh đã trốn vào rừng sâu vì không chịu nổi sự hà khắc của Trương Lãng. Một đội quân khởi nghĩa nông dân dần dần được hình thành trong bí mật, và người lãnh đạo họ không ai khác chính là những người anh em kết nghĩa của Trần Khang. Họ lấy khẩu hiệu diệt Trương Lãng, cứu Hà Dương làm mục tiêu tối thượng. Trong khi đó, Trương Lãng vẫn không hề hay biết. Hắn vẫn chìm đắm trong tửu sắc, vơ vét của cải, tin rằng quyền lực của triều đình và sự tàn bạo của mình đủ để dập tắt mọi ý định phản kháng. Phân đoạn 3. Gạt bão. Vào một đêm mưa to gió lớn, khi Trương Lãng đang say sưa yến tiệc trong dinh thự, đội quân khởi nghĩa đã bất ngờ tấn công huyện Đường. Lính canh bạc nhược, tham sống sợ chết, nhanh chóng bị đánh tan. Trương Lãng hốt hoảng, vội vã thu gom vàng bạc định bỏ trốn qua cửa sau. Nhưng hắn đã bị chặn lại bởi những người nông dân mà hắn từng coi như cỏ rác. Hắn bị lôi ra sân huyện Đường, nơi Trần Khang đã bị xử tử năm xưa. Người thủ lĩnh khởi nghĩa, bạn của Trần Khang, chỉ thẳng vào mặt hắn, gằn từng tiếng: "Trương Lãng, ngươi có còn nhớ Trần Khang không? Có còn nhớ những người dân vô tội đã chết dưới tay ngươi không? Hôm nay, chính nơi này sẽ là nơi ngươi phải trả lại món nợ máu." Trương Lãng run rẩy, quỳ xuống van xin tha mạng, nhưng đáp lại hắn chỉ là những ánh mắt căm hờn và tiếng gào thét của dân chúng. Hắn bị xử tử ngay tại chỗ, và tất cả tài sản bất chính mà hắn vơ vét được đều được đem ra chia lại cho người nghèo. Cơn bão mà hắn gieo mầm từ lòng tham và sự tàn ác cuối cùng đã quay lại quật ngã chính hắn. Lời bình cuối chuyện: Trương Lãng là hiện thân của ác nghiệp. Mỗi hành vi tàn bạo, mỗi đồng tiền bất chính hắn có được đều là một hạt giống xấu gieo vào mảnh đất nghiệp của chính mình. Ban đầu, những hạt giống đó có vẻ vô hại, thậm chí còn giúp hắn xây nên quyền lực và giàu sang. Nhưng theo thời gian, chúng nảy mầm, bén rễ sâu trong lòng oán hận của dân chúng, và cuối cùng lớn lên thành một cơn bão tố hủy diệt, cuốn phăng đi tất cả. Luật nhân quả trong trường hợp này vô cùng thẳng thắn và công bằng. Quyền lực và bảo tàng có thể nhất thời thống trị, nhưng không bao giờ chiến thắng được dòng chảy của nghiệp báo. Gieo nhân nào, gặt quả nấy. Đó là một định luật không thể đổi dời. Lời dạy của Phật: chớ xem thường việc ác, cho rằng chưa đến mình. Như nước nhỏ từng giọt, rồi bình cũng phải đầy. Kẻ ngu phu tích ác, dần dần chịu khổ đầy. Trịch Kinh Pháp Cú, Dhammapada, kệ 121. Câu chuyện thứ 3: Viên ngọc báo ân và mối thù tiền kiếp. Lời giới thiệu đầu chuyện: luật nhân quả đôi khi không giản đơn như một phép cộng trừ trong một kiếp người. Nó phức tạp, tinh vi, kéo dài qua nhiều đời nhiều kiếp như những sợi tơ nghiệp duyên vô hình chằng chịt. Câu chuyện về danh y Tôn Thất và viên ngọc lạ không chỉ nói về ơn nghĩa và báo đáp, mà còn mở ra một cánh cửa nhìn về mối quan hệ nhân quả ba đời: quá khứ, hiện tại và tương lai. Phân đoạn 1: Thiện duyên trong rừng sâu. Tại vùng núi phía Nam, có danh y Tôn Thất nổi tiếng không chỉ vì y thuật cao minh, mà còn vì tấm lòng nhân đức. Ông chữa bệnh không phân biệt giàu nghèo,
thậm chí còn thường xuyên vào rừng sâu hái thuốc, giúp đỡ cả những sinh vật bị thương. Một hôm, khi đang tìm kiếm thảo dược quý, ông nghe thấy tiếng rên rỉ yếu ớt. Lần theo âm thanh, ông phát hiện một con mãng xà khổng lồ, toàn thân trắng muốt, đang nằm quằn quại bên bờ suối. Trên mình nó có một vết thương rất nặng, có lẽ do sập bẫy của thợ săn, máu chảy không ngừng. Dù có chút hoảng sợ ban đầu, nhưng lòng từ bi của người thầy thuốc đã chiến thắng. Ông cẩn thận lấy thuốc mang theo, rửa vết thương, đắp lá và băng bó lại cho con mãng xà. Suốt 3 ngày 3 đêm, ông ở lại bên cạnh chăm sóc, cho đến khi con vật có thể cử động lại được. Con mãng xà nhìn ông bằng ánh mắt đầy linh tính, khẽ gật đầu 3 cái, rồi từ từ trườn vào rừng sâu, biến mất. Phân đoạn 2. Ngọc báo báo ân và oan gia đối đầu. Nửa năm sau, và một đêm trăng sáng, Tôn Thất đang đọc sách thì nghe có tiếng động ngoài sân. Ông ra xem thì thấy con mãng xà trắng năm xưa đang ở đó. Nó ngẩng đầu lên, nhả ra một viên ngọc lớn, sáng rực cả một góc sân, rồi lại gật đầu 3 cái và rời đi. Viên ngọc này không chỉ là vật báu vô giá, mà còn có khả năng giúp người đeo nó tinh thần minh mẫn, chẩn bệnh chính xác hơn. Tiếng tầm của Tôn Thất càng vang xa, người đến cầu xin ông chữa trị ngày một đông. Tuy nhiên, song song với danh tiếng, một điều kỳ lạ cũng xảy ra. Vương Tôn, một thầy thuốc khác trong vùng, bắt đầu căm ghét Tôn Thất một cách vô cớ. Dù Tôn Thất luôn đối xử hòa nhã, Vương Tôn vẫn tìm mọi cách để hãm hại ông, tung tin đồn xấu, phá hoại vườn thuốc, thậm chí xúi giục bệnh nhân kiện cáo ông. Sự thù địch này mãnh liệt và phi lý đến mức chính Tôn Thất cũng không thể hiểu nổi. Phân đoạn 3. Nhìn thấu nhân duyên tiền kiếp. Quá phiền não vì sự thù hằn của Vương Tôn, Tôn Thất quyết định tĩnh tâm ngồi thiền trong 3 ngày 3 đêm, mong tìm ra câu trả lời. Trong một trạng thái định sâu, một cảnh tượng từ quá khứ bỗng hiện về rõ mồn một. Ông thấy mình trong một tiền kiếp là một gã thợ săn cường tráng. Chính ông đã dùng nó độc bắn trọng thương con mãng xà trắng để cướp đi viên ngọc mà nó canh giữ. Nhưng khi ông sắp ra tay kết liễu nó, thì một con mãng xà đen khác, bạn đời của con mãng xà trắng, đã lao ra tấn công dữ dội. Trong lúc giao chiến, ông đã giết chết con mãng xà đen, còn con mãng xà trắng thì trốn thoát được. Ông thấy linh hồn của con mãng xà đen trước khi tan đi đã phát ra một lời nguyền căm thù rằng sẽ đời đời kiếp kiếp tìm ông báo án. Tôn Thất bừng tỉnh, mồ hôi ướt đẫm. Ông chợt hiểu ra tất cả. Con mãng xà trắng ông cứu ở kiếp này chính là con mãng xà ông từng làm hại. Việc ông cứu nó đã hóa giải được phần nào ác nghiệp năm xưa, nên nó quay lại báo ân bằng viên ngọc. Còn Vương Tôn, kẻ căm ghét ông vô cớ, chính là con mãng xà đen đầu thai chuyển kiếp, mang theo mối thù sâu nặng từ tiền kiếp. Phân đoạn 4. Lấy oán trả oán, oán ân không hề dứt. Hiểu ra ngọn nguồn, Tôn Thất không còn oán giận Vương Tôn nữa, mà chỉ thấy thương xót cho một linh hồn bị lòng thù hận trói buộc. Ông chủ động tìm đến Vương Tôn, không phải để đối chất, mà là để giúp đỡ. Khi biết tin mẹ của Vương Tôn lâm bệnh nặng mà không có tiền chữa trị, Tôn Thất đã tự mình mang thuốc quý đến tận nhà, dốc lòng cứu trị mà không lấy một đồng. Vương Tôn ban đầu sững sờ, rồi sau đó là xấu hổ, rồi cuối cùng là cảm động. Tấm lòng nhân hậu và sự vị tha của Tôn Thất đã làm tan chảy khối băng thù hận trong lòng hắn. Hắn quỳ xuống, vừa khóc vừa xin lỗi Tôn Thất. Từ đó về sau, Vương Tôn trở thành người bạn thân thiết, cùng Tôn Thất hành y cứu người, gieo trồng phúc đức. Mỗi oán thù truyền kiếp cuối cùng đã được hóa giải bằng chính lòng từ bi và trí tuệ. Lời bình cuối chuyện. Câu chuyện về Tôn Thất là một bài học sâu sắc về tam thế nhân quả.
Nghiệp báo không phải lúc nào cũng hiển hiện ngay trước mắt. Một hành động trong quá khứ, dù đã bị lãng quên, vẫn có thể tạo ra quả báo ở hiện tại. Một người bạn hôm nay có thể là ân nhân từ kiếp trước. Một kẻ thù hôm nay có thể là oan gia từ kiếp nào. Điều đáng quý là Tôn Thất nhờ tu tập và lòng từ bi đã có được trí tuệ để nhìn thấu sự thật này. Ông không dùng oán để trả oán, vì oán thù sẽ chồng chất. Ông đã dùng lòng từ bi, dùng ân để cảm hóa ân. Đây chính là con đường duy nhất để chặt đứt dòng xoáy oán trái của luân hồi, để chuyển hóa nghiệp xấu thành nghiệp lành, để mang lại sự an lạc thực sự cho cả mình và người. Lời dạy của Phật: với hận trừ hận này, đời này không thể có. Không hận trừ hận là định luật ngàn xưa. Trích Kinh Pháp Cú Dhammapada, kệ 5.